Xin chào quý vị, mình rất hân hạnh gặp lại quý vị. Đây là vị khách mời đã trở lại với chương trình sau những câu chuyện lần trước. Còn có thể là ai khác, chính là anh Văn Ruy. Xin chào anh trở lại với Sài Gòn by Night. Xin chào anh Đức và xin chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình. Lần trước là chúng ta ngồi với nhau cả buổi là toàn nói chuyện nhậu thôi. Với lại chuyện xuân, chuyện Tết thì bây giờ Tết cũng đã qua rồi. Mình Đức mượn câu hát như thế này này. Hát không hay đâu nhưng mà cứ hát. Ngược thời gian trở về quá khứ phút giây chạnh lòng đấy. Nhật ký đời tôi đúng không? Thì mình không hiểu là tại sao trong cái bài hát đó mọi người lại nói là trở về quá khứ thì lại chạnh lòng. Có nhiều người trở về quá khứ chỉ thấy vui thôi. Đó thì chúng ta cùng bắt đầu câu chuyện về thời quá khứ đi, ngược thời gian trở về quá khứ đi. Anh Ruy thân mến, anh đã đến với cái thành phố này như thế nào và từ khi nào thì anh bắt đầu ý thức được rằng mình là một người Sài Gòn? Mình được sanh ra là ở miền Trung, chập chững biết đi là đi trên đất Sài Gòn. Rồi 40 mấy năm nay, gần 50 năm nay là người Sài Gòn. Chắc là rất là nhiều người có cái xuất xứ giống như anh. Vậy thì từ khi mà bắt đầu biết được rằng mình là một người Sài Gòn ấy, thì anh đã có cái cảm nhận như thế nào về cái thành phố này, về cái nơi mà mình đang sống? Nhìn khách quan á, những người mà ở các tỉnh khác hoặc là cả nước ngoài luôn thì họ nói là Sài Gòn là hóa lệ, tòa nhà chọc trời. Nhưng thực sự ra dân Sài Gòn là những người trong những con hẻm nhỏ ngoằn ngoèo ở sau lưng những tòa nhà to lớn đó là người Sài Gòn. Cái nếp văn hóa và cái cuộc sống của con người Sài Gòn xảy ra ở trong những con hẻm đó, và đó là những cái ký ức kỷ niệm vui hay buồn gì ở trong đó là rất là nhiều. Có thể đối với nhiều người như anh, mình đã sống ở đó thì mình đã lớn lên rồi, mình đi xa xứ thì có thể bây giờ nhìn lại cái đời sống những con hẻm ngày xưa nó thành kỷ niệm. Thì có những cái kỷ niệm nào lớn nhất trong anh ngày hôm nay có thể chia sẻ? Nó giống như ngày xưa những cái con hẻm đó nó không được tráng xi măng coi như là sạch sẽ như bây giờ, mà hầu như là đất đai gồ ghề. Thì những đứa trẻ trong xóm á bắt đầu tìm cái chỗ nào mà bằng phẳng, chơi bắn bi, chơi chọi đáo, rồi nhiều khi rồi gây gỗ nhau, rồi coi như đánh nhau, xóm này xóm nọ đâu, rất là nhiều. Thì nói về cái chuyện đánh nhau, cái hẻm của mình ở đây đối diện á, cái con đường Huỳnh Văn Bánh bây giờ đó, thì bên đó là cái hẻm của anh Lê Tuấn Anh, diễn viên điện ảnh Lê Tuấn Anh nổi tiếng. Hai bên là hay đánh nhau mà không biết vì sao mà phải kiếm chuyện đánh nhau. Mình đi ngang mình thấy 3-4 đứa nó tụ tập bên đó, mới chạy về xóm. Bây giờ bàn ra một cái chiến lược, 2-3 đứa bay đi qua bên đó chọc nó, xong giả bộ bỏ chạy về để nó rượt theo. Lúc đó nó rượt theo, nó chạy vào trong hẻm rồi, tao trên cái mận tao nhảy xuống chặn sau lưng nó. Bắt đầu là mình hai bên mình đánh vô, mà là thế nào cũng đánh được nó. 2-3 thằng kia bắt đầu mon men qua, mình leo lên cái mận mình ngồi chờ xong cái nó chạy cái chạy mình ngồi yên nín luôn cho nó chạy luôn, chạy hết luôn á. Tại vì nó qua không phải 3 đứa mà gần 30 đứa 30 đứa nó rượt, làm sao mình dám nhảy xuống ngồi yên luôn. Sao hồi mà khi 2-3 thằng này túa chạy vô nhà trốn luôn. Đúng là có thể ngày đó thì nó chỉ là trò con trẻ thôi, nhưng bây giờ đúng là nghĩ lại thì nó thành kỷ niệm thật. Về thời đi học đối với anh, cái kỷ niệm nào đáng nhớ nhất? Ôi nhiều lắm. Hồi đó quỷ mà, nhất quỷ nhì ma thứ ba học trò mà. Nó nói đơn giản thôi nè. Hồi đó hay có cái chuyện cúp cua. Ai trải qua thời học sinh là phải có 1-2 lần cúp cua. Mà lúc đó cúp cua là ghê lắm, sợ lắm. Xe đạp xuống từ ở Phú Nhuận, đạp xuống ngay rạp rét trước Ủy ban nhân dân thành phố. 9 giờ mới có suất. Ngồi đó mà ngồi rất là lo nha, chứ không phải là cúp cua mà hãnh diện đâu. Sợ người thân nào mà thấy một cái về mét ba mẹ là ăn đòn chết. Thì chờ tới suất bắt đầu hùng tiền lại. Mà đâu phải như bây giờ mà muốn coi phim tới rồi anh mua vé nó vào, nó đông nghẹt chen lấn nhau. Thì bắt đầu một thằng coi như là trong nhóm được gọi là bây giờ nó có cái từ là hổ báo cáo trồn nhất á, chen lấn vô, chen vô để mua được vé. Bắt đầu ra là tả tơi đó. Nhiều khi ngồi coi say mê quá, lỡ gác cái chân lên nhìn xuống thôi nó khiêu mất đôi dép lại về là bắt đầu bị ăn đòn. Thì anh có nhớ là ngày trẻ con là đã từng có lúc nào mà trẻ trâu mình làm những chuyện điên rồ mà nó khác thường với cái cách nghịch thông thường của bọn trẻ con không? Thì lúc đó học lớp 10, xong mấy đứa bạn rủ đi vũ trường, discotheque là coi như tới là nhạc âm chứ không phải là tour như cái kia nữa. Bắt đầu là hồi đó là dân Sài Gòn luôn, bước vào đó là nghe nó chỉ có dân ăn chơi thôi. Cái tuổi đó tuổi chứng tỏ ta đây là dân Sài Gòn ăn chơi, bằng mọi giá phải đi vô đó. Bây giờ bằng mọi giá làm sao? Nhịn ăn sáng mới có tiền mua vé đi vô đó. Mua có một chai bia mà 2-3 thằng uống chung chứ bộ. Để gì? Xong có uống bia rồi nha, mình người lớn rồi biết uống bia rồi nè. Rồi đi về, lủi thủi đi về đó. Đấy đúng không? Tức là bây giờ thì mọi người thấy nó bình thường. Nhưng mà rõ ràng là ở mấy chục năm trước thì cái chuyện đấy nó là một cái gì đấy đặc biệt. Để đến bây giờ mà bao nhiêu năm qua rồi anh vẫn còn nhớ. Đó giống như cái chuyện đánh bida. Thì muốn đánh được bida là hôm cúp cua. Nó nhiều khi đang thục bida cái là thấy thầy từ xa đạp tới là mặt mày xanh lè, vứt cái cơ xuống là đứng. Thầy đạp xe đạp tới gần dạ, thưa thầy. Chứ không phải là trốn đi ạ?
không trốn được, không hiểu tại sao mà đứng mà phải đứng chờ thầy Đạt xem. Dạ em thưa thầy. Thì thầy xong thầy Đạt đi luôn. Thở phào một cái nói trời ơi trời, giống như là thoát đi một cái gánh nặng khủng khiếp. Đúng là cả một trời kỷ niệm đã trở lại ngày hôm nay. Và như Minh Đức vừa nói trong phần đầu với cái câu hát là ngược thời gian trở về quá khứ, phút giây chạnh lòng. Trong không khí đang trở lại thời gian như thế này thì tặng anh một bài hát đi nhá. Không cần biết anh thích bài gì, tặng luôn bài Nhật ký đời tôi luôn. Tại vì bài này đang quá hợp. Và bây giờ chúng ta hãy cùng đón nhận món quà âm nhạc cho anh Văn Ri, bài hát Nhật ký đời tôi, với phần biểu diễn rất đặc biệt của ca sĩ, diễn viên và Kevin, Nguyên Khanh và guitarist Xuân Kiên. Ngược thời gian trở về quá khứ, phút giây chạnh lòng. Bao nhiêu kỷ niệm, bao nhiêu ân tình, chỉ còn lại con số không. Ai thương ai rồi và ai quên nhau rồi. Trong suốt cuộc đời tương lai trả lời thôi. Một mùa xuân năm nào hai đứa ngắm hoa đào rơi. Lo cho số phận, lo cho duyên mình sẽ thành một kiếp hoa. Sớm nỡ tối tan, đời ai không một lần. Quen biết rồi thương, yêu nhau rồi lại xa. Thôi thế là thôi, là thế đó. Dĩ vãng là thơ, đem thơ về ghép nhạc thành khúc tình ca. Thôi thế là thôi, là thế rồi. Hiện tại ước mơ nhiều, cuộc đời từ đây biết bao giờ mới được yêu. Ngày biệt ly chúng mình chưa nói hết câu tạ tư. 5 năm cách biệt, 5 năm mong chờ héo mòn tình nghĩa xưa. Nhắc đến thấy buồn, tình chia ngắn đôi đường. Nhật ký đời tôi ghi thêm một lần thương. Nhắc đến thấy buồn, tình kia ngắn đôi đường. Nhật ký đời tôi ghi thêm một lần thương. Xin cảm ơn Kevin, cảm ơn Xuân Kiên rất nhiều. Và xin giữ Kevin ở lại cho câu chuyện đang rất là rôm rả nãy giờ. Và bây giờ thì có thêm Kevin rồi, chúng ta cùng nâng ly một chút mừng cuộc hội ngộ rất là thú vị này. Xa quá anh ơi. Cũng xa nha. Cảm ơn anh rất là nhiều. Tưởng là một cái khách mời là ai đó, không ngờ lại là Khanh. Tức là mọi người quen nhau từ trước rồi đúng không? Có quen không? Chút xíu. Cũng thân, gọi là thân đi em, thân ai đấy lo. Hai nghệ sĩ của hai thế hệ rất là khác nhau và cùng ở nơi xa về. Mà hôm nay là cái dịp hiếm hoi mà Kevin đến đây để trò chuyện và có thể chia sẻ câu chuyện của mình, câu chuyện của một chàng trai, bởi vì còn rất là trẻ như anh Ri chẳng hạn. Thì thôi anh ấy lớn tuổi. Có tuổi, có không cần phải khách sáo, cứ nói già đi. Thì với những người như vậy chẳng hạn, ví dụ mình dùng từ là Việt kiều đi, đó, thì mọi người thấy có thể nhiều chuyện để kể. Thế còn một người xa xứ mà còn rất trẻ như là Kevin thì sẽ có những cái hồi ức như thế nào về Sài Gòn? Thì Kevin có nhớ là khi mình rời Sài Gòn là khi đó mình bao nhiêu tuổi?
Năm em rời Sài Gòn cũng đã 19-20 rồi Thế anh. là cũng đã đủ ký ức rồi, đã đủ cái ký ức thời ấu thơ ở đây rồi. Em có thể nói chia cuộc đời em thành 2 quãng đường. Đến tới hiện nay thì một nửa là ở Sài Gòn, một nửa là ở bên Mỹ. Khoan bây giờ cắt ngang cái. Giống như mình đi là coi như là 7 năm, mình về 9 lần. Thế thì em đi là bây giờ là bao nhiêu năm rồi nhỉ? 14-15 năm. Chà, chắc về cũng mấy chục lần rồi ha. Thấy còn lanh hơn cả người Sài Gòn thì chắc là về cũng Vô nhiều. tình với anh là đây là lần đầu tiên em về. Thế Về biết đâu. Trước khi mà anh Ri tiếp tục câu chuyện là thời quá khứ của mình thì bây giờ để cho một người trẻ đi, thì từng đấy năm những cái kỷ niệm nào nó đọng lại trong Khanh lâu nhất? Đối với em kỷ niệm thì nhiều, nhưng mà em xin kể một cái mà đến bây giờ em vẫn không bao giờ quên được. Nó đọng trong em mà mỗi lần mà em buồn ấy, em phải nghĩ nói cái miệng khăng cười á. Vậy chắc vui lắm là chuẩn bị cười nha. Mà không vui một cái là đuổi về Mỹ liền luôn đấy. Kỷ niệm đau đớn phải vui anh. Có 2 cái. Thứ nhất là không biết là các bạn trẻ với lại anh Đức với lại anh Ri đây bây giờ còn chơi không, chứ ngày xưa mà cái chiêu mà đánh bài lột đồ đó nó phổ biến lắm. Cái thời của em như nó rộ ra đó. Tức là vô một căn phòng hay đi cắm trại đi, xong rồi chia ra 2 người một team với nhau, đánh là cứ thua cái là lột 2 lột, mà lột từng món, đánh từ đêm tới sáng luôn. Ngày hôm sau là ra. Đi đâu lắm đồ thế mà lột từ đêm tới sáng. Em mà biết là chơi đó là em độn giống như là đi chú đông vậy đó anh. Rồi sáng hôm sau mà khi người ta bước ra bình minh vừa lên đẹp rẽ rạng rỡ thì cái dây phơi đồ nó chất chứa rất là nhiều, rất là phụ tùng, nhiều cái mà áo ngực rồi quần lót nó treo lủng lẳng. Nhưng mà bên trong tụi em bước ra là từng đứa ôm người ra, che những bộ phận nhạy cảm cơ bản đi ra. Không còn gì đúng không? Dạ đúng. Mà lột đến cái mức mà không còn dễ lột, mà với người nó nhìn nhau cảm giác mình đang đi chụp hình nude vậy đó. Người ta gọi là lộ hết cả thiên cơ đấy. Sau này lớn lên rồi có dần chơi lại cái trò đấy không? Dạ, đến bây giờ em vẫn chưa có cơ hội. Và em ngày xưa cái thân thể nó còn trắng trẻo mịn màng, giờ lột ra thì nó theo thớ ra anh, là nhăn nheo rồi cái vết thời gian nó động lại trên người em thì em không có cái nhu cầu anh à. Nói chung là đường hẻm bắt đầu nhiều rồi phải không? Dạ đúng rồi, thì em ráng cái nào thôi em giấu cho riêng em biết. Bây giờ đâu cần phải chơi bài để mới lột được đâu. Bây giờ phải không? Tiệm xăm cũng lột được đâu cần chơi đồ. Anh chơi ơi. bài. Có vấn đề mình phải nhắc ngay không quên. Trong cái bài hát ấy, Nhật ký đời tôi thì nó có cái câu là ngược thời gian trở về quá khứ phút giây chạnh lòng. Thì chúng ta nãy giờ anh toàn kể chuyện vui thôi, những cái chuyện là nhất quỷ nhí ma thì những chuyện rất là vui. Nhưng mà đúng là sẽ có những cái lúc nào đấy chúng ta cảm thấy chạnh lòng. Khi mà nghe Kevin hát cái bài đó thì nó có gợi lại cho anh những cái phút giây chạnh lòng nào không? Có những cái khoảng thời gian mình đi học á, là cái lúc đó là có một số gia đình họ đi kinh tế mới rồi đó, một số thì quay về lại đi học lại. Thì khi đó đi học có một bạn trong lớp, một cái học kỳ đầu học rất giỏi, tự nhiên qua học kỳ 2 bạn lơ là hẳn việc học, và thậm chí thời gian lên lớp bắt đầu là bị không lên lớp rất nhiều. Tự nhiên năm đó bạn nó lại ở lại lớp luôn. Wow. Lúc mà chia tay mọi người nghỉ hè, bạn nó lại lặng lẽ một góc. Sau đó lại nghe nói bạn nó nghỉ học luôn. Rồi đi qua thì sau đó bắt đầu tốt nghiệp 12. Cái chuyện đó mới bắt đầu được rõ ràng ra là khi đó ba bạn nó đã bệnh nặng, mà bạn này giống như bây giờ phải thay ba là kinh tế gia đình, là nghỉ học để mà đi bán vé số rồi làm thêm cái này để nuôi đứa em. Nếu hồi đó mà biết nghĩ, biết quan tâm nhau một tí thì có thể không để mà cả một cái tương lai của bạn bị đứt đoạn. Đó là một cái sự chạnh lòng. Đấy, tức là nhất là chúng ta khi những càng lớn tuổi thì chúng ta càng nhớ nhiều với những cái chuyện mà khiến mình nhớ lâu như thế. Theo thời gian thì nó có những cái thói quen dần dần nó sẽ mất đi. Và đấy là lý do mà tại sao rất nhiều người mà xa xứ ấy, mọi người cảm thấy nhớ rất lâu những cái trò ngày xưa ở quê nhà mình vẫn từng chơi, mà đến bây giờ ấy là nó không còn nữa, vì ở bên kia họ không có điều kiện để làm cái việc đấy. Thế còn ở Việt Nam thì có thể bây giờ dần dần cũng không còn nhiều người chơi cái trò đấy nữa. Thì có những cái gì khiến cả anh Ri cả Kevin còn nhớ? Em thật có một trò ngày xưa nó chơi một lần, và em nguyện với lòng mình là thôi là đừng bao giờ cho em chơi nữa. Cái đánh bài lột đồ nó còn nhẹ lắm anh. Hồi đó em sinh hoạt một cái nhóm nó gọi là Liên đội phụ trách. Lúc đó em cũng 13-14 tuổi thôi. Các anh chị thương yêu lắm là ăn mít xong rồi chừa hộp lại, luộc cho một lần là một rổ vậy nè cho các em ăn xong rồi đi hành quân, nhét vô một cái phòng nóng, xong rồi khóa cửa lại để coi đứa nào thử thách. Anh nghĩ rồi coi ăn no thêm một mít và nhét vô cái phòng kín thì cái gì nó xảy ra. Nghe tiếng buỗng bụt liên tục mà không có mở cửa. Nhưng anh nghĩ là cố tình chứ cố tình bùng hay là tụi em không nháo nào đập cửa, đập cửa thay tôi, xong rồi lâu lâu cái mở cửa ra cái đè nhau đưa cái mặt ra cửa sổ. Mày ơi, mày cửa đóng lại là dồn con chăm. Anh thấy không, cái ngày đó em nhớ không bao giờ quên, có bạn xỉu luôn anh.
ngửi không nổi xỉu luôn. Xong rồi đến bây giờ em nghĩ lại em rùng rợn người đó, em nói đừng bao giờ cho em có trò nữa nha, nó quá kinh khủng cuộc đời em. Từ mình á mình còn không chịu nổi, nghĩ đi 10 mấy 20 đứa mà phải ngửi tụi nó thì thôi em chết mất. Đấy, em lại nhưng cuộc mà đời em thề luôn nó anh. thành kỷ niệm rồi đấy, được không? Đấy, ngày đến lúc kinh hoàng thế mà giờ nó thành kỷ niệm rồi đó. Mỗi lần nhắc Tại về vì mặt bây giờ em nó xanh lè luôn ở à. bên Mỹ rồi có muốn cũng rất khó, tại vì theo anh Đức biết ở bên Mỹ là mít rất là mắc. Đúng rồi, đúng rồi. Đúng rồi. Anh nhắc em mới nhớ đó. Nhưng mà không hiểu sao nha, cái thời học sinh của mình á, giống như trái xoài hay là trái ổi á, mà chợ nó bán ngon nha, mình ăn không ngon bằng đi hái trộm nha, đúng không? Yeah, Mà tại chi vì mà- hái trộm. Đúng rồi, tại vì đi hái trộm nó có cái sự khao khát. Đó Đó, mà đừng có mũ sợ sệt nữa anh. mà không phải mà rồi gọi là phập phồng. mà không của cái hiểu sự đâu được mà ăn. trái xoài hái trộm á, nó mũ mà nó chưa chín là nó chắc ngầm, mà ăn thấy ngon ngon hơn kìa. Anh nói cái đấy là mình đang nhớ đến một cái trường hợp tương tự đấy, tại sao người ta cứ thích ngoại tình. Ngoại tình mà cứ phải nơm nớp tại sao người ta thích thế, phải không? Thì nó cũng giống như đi ăn trộm hái ăn trộm vụng vậy đó. Cái gì mà nó lén lút nó ngon hơn phải bình thường không anh? Em nhớ vậy. Anh đừng nói, bên Mỹ tụi em cũng có nha. Là em rủ mấy đứa Mỹ trong lớp, tụi nó có biết gì đâu, tụi nó biết mango là như vậy. Em nói là bên xóm có cái nhà hái xoài, đi. Tụi nó bảo quay mà xin ra chợ mua, nó không, hái trộm ăn nó ngon hơn. Tụi Mỹ đâu có nghĩ như mình, ăn rủ đi là xách 3-4 đứa xách cái bọc đi vô hái trộm. Trời ơi, ổng ra ổng ăn trộm rồi police để chạy tán loạn, nhưng mà về ăn rất là ngon. Mà bên đó thì không có chấm với lại Muối mắm ớt, như bên mắm này là- mà tụi em chấm với lại muối, xong rồi bất quá lấy tiêu pha vô vậy thôi, nhưng mà ngon. Em tập cho tụi Mỹ ăn đồ Việt Nam anh. Tính ra là ba anh em mình ai cũng có cái tính ăn cắp vặt hết ha. Bởi vì ai chúng ta cũng từng trải qua tuổi thơ mà. Có một cái điều mà ở tuổi thơ chúng ta được quyền, đó là làm những chuyện mà bây giờ nhiều khi chúng ta không dám làm. Nó giống như là hồi cái thời của mình là bắt đầu kinh tế mở cửa thì bắt đầu là xe máy bắt đầu có, hồi đó hiếm xe máy lắm, rồi chiếc 78 là nó giống chiếc Honda Dam đó, 2 chiếc đó. Rồi bắt đầu hai thằng bắt đầu đua xe, kêu bằng là ra đua, mà chưa trước đó là nhà có ông anh, ông có chiếc Honda Dam á, và ông mà tới nhà chơi là năn nỉ mượn cho bằng được, chạy ngang nhà bạn gái hoặc là người mình thích á, phải chạy ngang chạy Lấy lại le khi nào lấy le đó mà để cái người đó thấy, mà cái người bạn đó mà không thấy á là về buồn lắm, lâu lâu mới có được chạy chiếc xe máy phải không. Rồi đến khi đó là nói đua mà thật sự ra hồi đó nghe thấy ghê lắm, nghe từ đua xe rồi đó không phải. Bây giờ thử anh Đức với Khanh là nhìn lại chiếc Honda Dam á, cái kim đồng hồ nó chỉ hết ga luôn là chỉ có 60 km/h. Đó nên thì làm thấy ghê nọ, bố kêu rừng có 60 km/h. Thấy không? Rồi cái hôm nó đua từ trên sân bay chạy tới cầu Ông Lý, bị cảnh sát giao thông bắt, mặt mày xanh lé là xong rồi, là về ăn đòn rồi. Nó xong mới lập cầm cái biên bản mà muốn xỉu luôn nha. Tổ chức một đoàn đua gồm 2 chiếc. Anh Có ơi, tổ chức luôn á hả? tổ chức tại vì 2 thằng đua mà. Xong rồi năn nỉ, rồi anh ơi cho về là em bị đánh chết, đừng khóc. Khóc thiệt luôn, khóc bù lu bù la. Cuối cùng cho đi mà về mà nhớ đời luôn là tổ chức một đoàn đua gồm 2 chiếc. Bây giờ hỏi anh Đức này với Khanh là bây giờ từ đây đi Vũng Tàu mất bao nhiêu? Chừng 2 tiếng đồng hồ. Bây giờ thì còn nhanh hơn đấy. Nhanh hơn tiếng hả? mấy à. Còn hồi xưa nha, hết ga luôn mà nằm kêu bằng núp gió đó, để cho nó bớt cản rồi. Phải là gần 4 tiếng mới tới. Thì thật sự nó chạy đâu có nhanh đâu. Nói chứ hồi đó có té xe là gì, thực sự ra lăn con mèo trầy truộng thế thôi. Đấy thì đấy là anh Ri. Thế còn với Kevin thì sao? Cái lứa tụi em thì nó không cao sang như anh, không có xe máy như anh đâu. Anh nhớ là ngày 20 tháng 11 là ngày nhà giáo Việt Nam, thì nhóm tụi em là 24 người xách 12 cái xe đạp từ thành phố mình xuống dưới Suối Tiên. Mà cái ngày xưa cái thời lúc mà mới cái Suối Tiên nó mới thành lập nên á, thì những người mà được đi Suối Tiên thì cái cảm giác nó gì trời ơi sung sướng lắm anh. Ngày xưa có khái niệm mà xe đạp mà 4 chân đó là 2 đứa cùng đạp trên một cái pedal luôn đó, gọi là cái gì, cái pedal, cái pedal hay cái pedal, cái bàn đạp đi ha. Đạp nhau nó đạp hụt cái chơi, xong rồi về tụi em mới thành lập một cái nhóm bạn, và đến nay cũng là tụi em 20 năm chơi với nhau rồi đấy. Bây giờ đó kêu em đạp xe đạp như vậy con lại với ba với mẹ chịu không nổi đâu. Trời ơi, đây nè, đi xe đạp nè, ghê lắm. Hồi đó cũng đi cắm trại đó mà đi. Hồi đó tụi anh đi là đi Bửu Long, cả cái khối đó luôn chứ không phải là lớp nữa. Cái người mà mình thích á lại được chở. Còn cái gì sung sướng bằng, đúng không? Đạp xe đạp lên đạp cho bằng chết đi tận Bửu Long. Đấy mới là mà đi hướng đó là cầu Bình Triệu. Đúng rồi. Thì lên cầu Bình Triệu thì cô bạn ngồi sau
bạn có mệt không? Không, đâu có mệt đâu. Mà đâu có biết là chút xíu nữa là lè cái lưỡi ra. Nhưng mà đến bây giờ em vẫn chưa bao giờ có cảm giác đó thưa anh. Tại vì em là em gọi là ế lâu dài, ế thâm niên mà ế bền bỉ đến bây giờ luôn, anh tin không? Khó tin. Phải nói như thế này này, nhiều người á, cứ ngày nào cũng lên post mấy cái status về chuyện ế. Thực ra là để nói rằng tôi đã available đây này. Còn chuyện trước đấy làm sao mà ai biết. Nếu vậy thì coi lại tâm sinh lý có bị dị tật bẩm sinh chỗ nào không? Không, em chắc chắn em không bị gì cả, nhưng mà chắc do ăn ở. Nhưng mà Là giống như anh Ri này. Anh Ri này kết hôn cũng là hình như là cũng là chung tuổi rồi. Bình thường ngày xưa người ở Việt Nam có thấy câu là đã nhịn đến chừng này tuổi thì nhịn hàng. luôn. Anh à, em cũng nhịn lâu năm rồi đó ạ. Thì thôi 70 đi, cái lúc đó sẽ không cần làm gì hết và có nhiều thời gian dành cho nhau hơn nữa. Rồi. Em nói thật với anh, em chỉ còn chờ có 2 năm nữa thôi là em phá kỷ lục của Mỹ luôn á. Tại vì cái người đồng sinh của nước Mỹ là 36 tuổi, em chờ 2 năm nữa em phá rồi. Em nói vậy thì biết vậy thôi. Bây giờ mình truy tới cùng. Hỏi thật nè, học xong 12 mới đi đúng không? Dạ đúng. Thì từ lớp 10 thôi tới 12 có yêu thầm ai hay để ý ai không? Để ý thôi, không cần yêu nữa. Dạ không, chắc chắn là không luôn. Để cho cái chương trình này phát sóng lên, cho bạn học của Kevin vào comment bên dưới Đúng là rồi. biết ngay. Em thiệt, em chấp luôn. Nhưng mà nói cái chuyện mà yêu thời học trò đó, tự nhiên nhớ câu chuyện nha. Để ý nha, hồi đó đi học á, có cái cuối cấp là hay viết lưu bút đúng không? Mà để ý cái thằng nào mà để ý cái cô nào nha, là lúc nào đưa cái Cuốn lưu bút ấy. lưu bút ấy là cuối cùng. Để chi không? Để lúc đó tỏ tình xong là cô ấy giữ luôn. Chứ mà ghi trước một cái lòi ra một cái là trời ơi nó lớp nó chọc mà coi như độn thổ thú không vị nhỉ. kịp. Bây giờ không biết là các bạn trẻ còn viết lưu bút hay không, nhưng mà người thời Minute thì vẫn còn viết rất là nhiều. Cái thời em cũng có anh. Đó. Đấy, mọi người thấy thú vị không? Hôm nay không ngờ câu chuyện nó rôm rả như vậy. Từ chuyện thời học trò, kể cả những cái trò chơi, những cái thú vui lạ lùng và điên rồ, chắc cũng rất nhiều người đồng cảm với cả anh Ri và cả Kevin khi cùng nhớ lại những điều mình đã từng trải qua. Thì đối với Kevin có thể là không có dấu hiệu nhiều của một người đã bị mỹ hóa. Thì rõ ràng là, nhưng mà rõ ràng một người trẻ thì người ta cũng cần phải hòa nhập rất nhiều với cái xã hội bên kia, là cái nơi mọi thứ nó cũng cuốn mọi người đi rất là nhanh. Thì cuối cùng thì em cảm thấy là những năm tháng sống ở Sài Gòn, 10 mấy 20 năm đó, nó đem lại cho em cái hành trang gì quan trọng nhất để em mang theo? Thực sự mà nói nhá, em phải cảm ơn Sài Gòn. Bởi vì nó cho em một cái hành trang khá là vững chãi để em bước lên sang một cái đất nước mới. Sài Gòn rất là năng động, nó cũng ảnh hưởng đến con người của em. Tại vì em sinh ra lớn lên người Sài Gòn là gốc luôn đó nha. Thì em qua đó thì em hòa nhập khá là nhanh. Em chỉ nhớ đó, cho em khoảng 1 năm á, là em bình thường rồi em đường xá này nọ luôn. Từ Sài Gòn mà đi qua bên nước ngoài thì cái bước chuyển giao nó gọi là cái gap nó không có lớn cho lắm, thì nó dễ hòa nhập hơn. Với lại đó là những cái em nhận được từ Sài Gòn, và em phải dùng từ cảm ơn Sài Gòn và cảm ơn đã cho tôi trở lại Sài Gòn ngày hôm nay với tất cả những cái kỷ niệm, những ký ức quá đẹp mà em chắc chắn rằng cả cuộc đời của em sẽ không bao giờ quên đi được. Xin cảm ơn Kevin Nguyên Khanh, cảm ơn anh Văn Ri đã đến đây và chia sẻ những câu chuyện rất thú vị về cuộc sống của mình, về Sài Gòn. Minh Đức, anh Văn Ri và Kevin Nguyên Khanh xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bàn tay nào đưa em trong lần vui bằng những tiếng chim non thì thầm, cho ngày tháng ưu phiền em quên. Tình trong cơn ngủ mê rồi phai trên hàng mi, chợt khi mình nhớ về mộng thành mây bay đi, còn gì trên đôi tay cho lòng thầm dỗi hờn, cho tình càng thêm say.